Hôm nay AHM sẽ đưa con máy dầu. Lần trước là cho bà con xem máy xăng, hôm nay máy dầu rất khỏe. Đây là máy cắt cỏ nhưng mà hôm nay chúng tôi cố tình cho vào để băm cái đám ngô này. Khỏe chưa? Ôi dồi ôi kìa, nhìn nó nghiền như là cối xay kìa. Có bắp ngô kìa. Bắp ngô kẹt rồi, kẹt rồi. À, vườn bắp ngô. Chẳng vào đâu quay phim ấy. Chẳng đâu mà léo. Yeah. Đây bà con thấy máy đập ra nát hết thân ngô này. Đây là đối với cây ngô này thân tương đối cứng đấy. Còn đối với loại cỏ thân mềm thì rất là đơn giản với cái loại máy này. Đi rất nhẹ nhàng. Gần như đi đến đâu cỏ hết đến đấy. Rất là nhanh. Đấy bà con thấy cỏ nát rồi, vụn ra làm phân luôn. Qua video thực tế bà con thấy máy làm cỏ 6TN làm cỏ hiệu quả mức độ như nào. Máy làm cỏ rất an toàn, không lo đập vào ống giang như máy cắt cỏ đeo vai. Hiện tại công ty AHM đã phân phối dòng máy cắt cỏ trục ngang 6TN khắp toàn quốc. Bà con có thể liên hệ đến số hotline của công ty để được tiếp cận sản phẩm và được biết những đại lý gần nhất. AHM, thương hiệu của Việt Nam.